Sợ gì? Đâu? Đâu có. Chia nhau nhá. Cái gì vậy? Cọ này. Chia nhau ăn. Thôi, ngon dừa luôn. Ngon như dừa luôn đúng không? Có dừa ăn ngon hơn. Rồi là thằng bún nào. Hãy lên mấy múc đi. Thôi. Chị bảo không kẹo. Sao vậy này? Trong nhiều cây. Ngon. Đoạn dưới có ngon không? Ngon. Làm sao? Mày nóng á. Mày nóng á. Bác ơi. Mày. Anh nghĩ là đắp vào chỗ này chưa? Đắp luôn nào? Đắp vào đây sao nhỉ? Lên đây. Cái cục kia cái điểm e đây nữa. Mà nó ăn mục. Thế là anh cọ mục nhanh cơ mà. Cọ á? Có nước. Có nước còn ăn. Hơi gà đấy nhỉ? Đó. Hơi gà đấy nhỉ? Lên lên ngồi ơi. À, được. Qua đi. Chắc tao nào vậy? Thôi thì ăn tiếp hay. Thế mà không ăn được. Ôi kia nóng lắm thôi rồi đã. Ra đây đi. Ôi tí nữa bỏng mẹ dái. Chú lại làm. Cảm ơn nhá.
chuyển về thì tối thanh toán 2 tiếng. tiếng là qua 8 tiếng 40 phút à? Dạ. Hôm qua là 8 tiếng tất cả 8 tiếng 40 phút à? Phết đấy, tưởng là lai xe máy về cũng nặng phết đấy. Mang về tại nào chảy ra cua. Không ấy chứ, cho đất vào trồng hành vào. Vậy nhỉ, đặt đến đâu lấy của anh gầu đất lên đấy.